Chào mừng tất cả anh em đã quay trở lại cái tiếp theo của mình. Thì nay rảnh rỗi quá, không có gì làm, lôi cái máy của mình ra. Máy của mình vừa thắt vô hai cái con nguồn bệ bên con 207 hết nguồn bệ bên của quanh cơm mà mình tháo máy của mình ra luôn. Máy mình là máy bypass nên giờ nó mất quy trình này, giờ mình sẽ quay cho anh em coi giúp mình đóng con nguồn bệ bên vô nha. Rồi mời anh em xem clip ha. Trước tiên mình cho anh em coi cái máy của mình nè. Máy này máy mình bypass nha. Đây là phần giới thiệu nè. Nó mất quy trình modem này. Modem mất kìa, sẽ tiếp không?